của ông nát hết rồi. Cho hôm nay con đi lấy cây về cho ông Hổ ông làm đấy. Cho mà ông làm chỗ nào trước con đi lấy cây về cho ông làm, Hổ làm. À. Thế cháu về sửa cho. Vâng. Thế thì bố đấy chỗ này này. Vâng. Làm chỗ này trước này. Con đi lấy cây đi. Vâng. Hết rồi. Vâng, còn gì nó cũng chui vào được này. Để. Ông dỡ ra để con đi lấy cây nhé. Vâng. Ông dỡ cái này ra trước đấy nhá. Vâng. Đợi. Ông cứ dỡ ra cho con. Mệt quá, có lấy cây về rồi không ạ? Vâng. Rồi, cái ông đi hộ. Nóng thật.
mai cũng dỡ ra thôi nhỉ ông nhỉ? Nhớ rồi. Ừ. Còn chứ thì vướng, không làm được đâu.
ăn chỗ này rồi con đi về thôi. Thôi chưa rồi ăn cơm ở đây thôi. Thôi con đi về thôi, mai nếu làm tiếp thì con À. ra ngủ. Vâng, Con về với ông nhé. cảm ơn quá. Con đi không? Đấy, của con đấy. Con quay lưng này cho mẹ. Rồi, đi thôi. Đi thôi. Đi, mắt nhìn đi. Con. Chân đi chứ. Mắt đường em đi ra đây là con. Đi. Đây mà. Ra đây mà. Đường đây mà. Kia kìa. Hái rau rồi kìa. Đi. Đi kia kìa. Ôi dồi ôi. Không lấy nữa con. Lấy một quả ra. Lấy nó. Con ở đây đợi mẹ nhé. Đi đợi nhé. Để lấy quả này. Cắt quả này. Ui, to quá nha. Đợi mẹ với. Mẹ với. Cái gì á? Ừ. Ở đây mà. Cái gì à? Mua sữa mua kẹo nhá. Bán hàng nhá. Bán hàng nhá. Bò bò đi. Lấy cho má con. Cho bơ ngồi đây thôi nha. Con thịt ra cho mẹ. Bán hàng.
con người ghé nhé. Nóng quá. Đây, anh cởi cái này xuống nhỉ. Nặng quá nhỉ. Nặng lắm, to lắm, không lấy vào được. Phải đâu không? Ừ, Muốn ăn cái đấy. ngoài thịt xiến. Có không? Rất quả ngoài. Ở bầu à? Ừ. Ở túi này. Cái túi này được không hết rồi. Được không hết đây. Chặt đôi ra. Chặt ra cái dao. Anh chặt đôi nha. Có dao không? Có này. Đây, đưa đây cho em cái. Ừ. Đây nha. Đây nhé. Đây là gì? Bầu á? Cái này. Cái này cắt ra. Đấy. Ông đi về rồi con nhỉ? Ừ, về rồi. Đấy, về trước mẹ nhá. Về đi.